Ok, trong clip này tôi sẽ hướng dẫn các bạn về kỹ thuật Infinite Wall Bounce bật tường vô hạn để có thể nâng cấp di chuyển của mình lên một level tiếp theo. Những kỹ thuật Apex nâng cao này tôi học từ Tree, người mà thực hiện rất nhiều nội dung về mô mang chuyển động. Ok, đầu tiên chúng ta cần xem xét Wall Bounce bật tường như thế nào là đúng cách. Sẽ có 3 thành phần là slide trượt, jump nhảy và walk running. Nên, để thực hiện cho đúng, slide, jump, trượt, nhảy và bỏ các phím di chuyển dài như phím V kép và để cho nhân vật hit the wall, đập vào tường. Ngay khi nhân vật đập vào tường bạn ấn giữ phím D hoặc A phải hoặc trái, đặc biệt là phải theo hướng chuyển động của nhân vật của bạn. Và một khi bạn thấy nhân vật bạn đang sliding on the wall, trượt lên tường hoặc bò ngang, bạn nhấn jump một lần nữa, nó sẽ bật bạn bay ra khỏi tường. Một cách hiệu quả và làm theo cách này cũng sẽ cho phép bạn thực hiện bật tường trên các đồ vật có bề ngang và ngắn hơn. Ta cần nhiều một thứ gọi là jump fatigue. Về cơ bản, đây là điều xảy ra khi bạn thử nhảy nhiều lần, vì mỗi lần nhảy liên tiếp sau lần jump nhảy đầu tiên thì các bước nhảy sẽ ngày càng yếu đi. Bây giờ, một thứ khác có thể kích hoạt gia tốc của mỗi bước nhảy so với thông thường phải slide trượt khi jump nhảy thực sự, hoặc bằng cách chạy một đoạn và bật lên tường. Lý do bạn cần biết điều này là bởi vì nếu bạn cố gắng thực hiện một cú bật tường mà không kích hoạt kiểu như gia tốc, bạn sẽ chỉ rớt ngay xuống đất. Và đây, một trong những vấn đề bạn sẽ gặp phải khi cố gắng học cách bật tường ra để né đạn, hơn trong khi giao tranh là bạn không có đủ chỗ hoặc thời gian để chạy và trượt ở bức tường, đặc biệt là khi bạn đang bị bắn. Và đây là Infinite Wall Bounce bật tường vô hạn. Bạn phải làm là một bước jump nhảy đệm, sau đó jump nhảy một lần nữa để wall bounce bật tường. Vì vậy, nhảy một bước đệm, sau đó jump lên tường, rồi sliding on the wall, rồi jump again để bật tường. Bấm space nhảy đệm, sau đó V kép cộng space để nhảy lên tường, chạm tường thì bỏ phím V kép, bấm giữ phím D để bỏ ngang, sau đó space again để bật tường. Bạn thực sự có thể nhảy bật tường liên tục mà không cần nhảy một bước đệm nữa. Điều đó có thể cực kỳ hữu ích trong việc giúp bạn có thời gian thay đạn, quan sát lại mục tiêu, hoặc giúp bạn định vị trí lại và di chuyển. Để sử dụng hiệu quả wall bounce bật tường, bạn sẽ cần đến tab stretch. Điều này sẽ cho phép bạn đặt nhiều input đầu vào của hướng di chuyển V kép để giữ cho bạn không bị mất đà. Để thực hiện tab stretch, đầu tiên bạn phải cài thêm nút đi thẳng V kép thành phím cuộn chuột lên hay xuống đều được. Để thực hiện tab stretch, tất cả những gì bạn phải làm là chạy, slide, jump, trượt nhảy, sau đó buông phím V kép và giữ phím A trái hoặc phím D phải và sử dụng cuộn chuột của mình. Bạn sẽ biết mình đã hoàn thành nó chính xác nếu bạn cảm thấy nhân vật của mình bị kéo căng. Tiếp theo, những gì bạn muốn làm cũng tương tự như vậy, nhưng lần này, khi bạn nhảy, bạn cũng sẽ quay chuột theo cùng hướng của phím điều hướng A, D mà bạn đang giữ trái hoặc phải. Điều này sẽ cho phép bạn thực hiện tab stretch 180 độ. Bây giờ để sử dụng kỹ năng này Infinite Wall Bounce bật tường vô hạn, tất cả những gì bạn phải làm là ngay sau khi jump nhảy ra khỏi bức tường, bạn tab stretch về hướng của bức tường. Nó sẽ chuyển hướng động lượng của bạn cho phép bạn đến gần hơn cho lần bật tường tiếp theo. Bạn cũng có thể sử dụng điều này để bật tường hoặc bật qua khỏi bức tường ngắn, hoặc nếu bạn này ở góc corner, bạn cũng có thể bật xung quanh tường. Bây giờ chỉ là một số mẹo để thực sự làm quen với nó để bạn có thể sử dụng nó trong chiến đấu thực tế. Phần khó nhất của nó là nhớ làm điều đó, đặc biệt là khi có những cuộc chiến căng thẳng đang diễn ra và bạn đang bị bắn vào. Những gì bạn muốn làm là cố gắng hết sức để biến điều này thành thói quen. Vì vậy, đây là cách tốt nhất để làm điều đó trong 5 đến 10 phút mỗi ngày. Khi bạn làm nóng bằng cách khởi động trong phòng tập, chỉ cần thực hiện một loạt các cú đập tường lên các vật thể khác nhau, và điều này sẽ giúp bạn tăng cường trí nhớ cơ bắp. Điều tiếp theo mà bạn muốn làm thực sự đã giúp tôi thoát khỏi mọi thứ khi chạy xung quanh ở chế độ VR. Điều này sẽ giúp gợi lại ý nghĩa cụ thể khi bạn đang chiến đấu xung quanh một khu vực mà bạn có các bức tường trước khi bạn nhớ ra vật thể đó là thứ mà bạn thực sự có thể thực hiện. Kỹ thuật giúp bạn dễ nhớ và dễ cố gắng hơn trong chiến đấu. Bây giờ để áp dụng thực tế, tôi khuyên bạn nên nhảy ở khu Fairmont West tòa nhà Construction Bando World's Edge, bởi vì có rất nhiều bức tường và đồ vật để thoát hiểm và luôn có những người học ở đó. Một lựa chọn khác là đấu trường Arena Map Overflow, có vẻ là phù hợp nhất cho việc này do kích thước, hình học và các cuộc chạm trán năng động hơn. Điều chính cần nhớ khi luyện tập trong Arena là hãy chơi với việc cải thiện tất cả các lần này trong tâm trí thay. Vì cố gắng giành chiến thắng, ngay khi bạn bắt đầu tập trung vào việc cố gắng giành chiến thắng, bạn sẽ quên hết tất cả điều đó và sẽ bỏ lỡ các khả năng bật tường để né đạn. Tùy chọn cuối cùng sẽ là thực hiện trong các trận đấu tay đôi. Đặc biệt, nếu bạn có bạn bè sẽ đấu với bạn, bạn cũng có thể bật chế độ bot trong phòng tập và luyện tập. Khi nói đến độ này của tường, khả năng là vô hạn. Hãy xem những gì tôi đã làm ở đó và chỉ giới hạn trong khả năng sáng tạo của chúng ta. Vì vậy hãy luyện tập thật nhiều và biến nó thành thói quen để bạn trở thành player ngổ ngáo. Bây giờ điều quan trọng cần biết khi nói đến các kỹ thuật mù manh như thế này là cách thiết lập các ràng buộc chính của bạn. Vì vậy, nếu bạn muốn biết các ràng buộc phím tốt nhất được cập nhật cho Apex và thậm chí cài đặt độ nhạy của chuột như DPI và độ nhạy chuột 80 Hz, hãy đảm bảo bạn nhấp vào video này tại đây. Cảm ơn bạn rất nhiều vì đã xem. Và chúng tôi sẽ gặp lại bạn trong phần tiếp theo. Make sure you click this video here. Thanks so much for watching, and we'll see you in the next one.